Trung Quốc siêu thực, kỳ quan thiên nhiên và siêu dự án, phần 2. Nếu bạn nghĩ mình đã nhìn thấy mọi giới hạn của trái đất, thì video này sẽ khiến bạn phải suy nghĩ lại. Trung Quốc không chỉ là một quốc gia, mà là một thế giới song song, nơi thánh địa tâm linh treo lơ lửng giữa không trung, sa mạc hóa thành biển xanh, cho đến các siêu công trình thách thức trọng lực, logic và cả trí tưởng tượng. Đây không chỉ là hành trình khám phá cảnh đẹp, mà là chuyến du hành vào ranh giới mong manh giữa thiên nhiên nguyên thủy và tham vọng không giới hạn của con người. Chào mừng bạn đến với Cõi Lạ TV, hãy cùng chúng mình khám phá nhé! Số 1. Long Gang Tian Keng. Long Gang Tian Keng trông như một vết sẹo khổng lồ trên bề mặt trái đất, với những bức tường thẳng đứng phủ kín rừng cây. Truyền thuyết kể rằng một con rồng từng canh giữ nơi này. Trong cùng công viên là đường đi trên mây, một bệ kính trong suốt men theo vách đá, mang đến trải nghiệm đầy thách thức. Số 2. Núi Long Hu. Núi Long Hu ở Giang Tây là thánh địa của đạo giáo, nổi bật với những vách đá dựng đứng, đường mòn treo và các ngôi mộ treo bí ẩn. Người xưa tin rằng cách an táng này sẽ giúp linh hồn người đã khuất được dẫn lên thiên giới. Số 3. Hồ Đông Tai Jinaier. Hồ Đông Tai Jinaier nằm giữa sa mạc Kadam và được ví như Maldives của Trung Quốc. Nồng độ cao của lithium và muối khoáng tạo nên màu xanh lam rực rỡ cho mặt nước, trong khi các khối muối ven bờ đủ cứng để con người có thể đi bộ. Số 4. Tháp Minh Châu phương Đông. Thượng Hải là trung tâm tài chính, thương mại, công nghệ và văn hóa hàng đầu thế giới, với đường chân trời mang đậm phong cách tương lai. Thành phố từng bị buộc mở cửa sau chiến tranh thuốc phiện, từ đó phát triển thành một cảng quốc tế sầm uất. Những công trình biểu tượng như Tháp Minh Châu phương Đông, khu Gujiao Trang và tuyến tàu đệm từ nối sân bay phố Đông với trung tâm thành phố thể hiện rõ tham vọng công nghệ của Thượng Hải, nơi đoàn tàu có thể đạt tốc độ hơn 400 km/h. Số 5. Trùng Khánh. Trùng Khánh được bao quanh bởi núi non và sương mù, mang biệt danh là thành phố núi. Đô thị rộng lớn này thích nghi với địa hình dốc bằng những giải pháp kỹ thuật phức tạp, sở hữu mật độ cầu thuộc hàng cao nhất thế giới. Người dân thường xuyên sử dụng cáp treo để vượt sông, còn hệ thống đường sắt nhẹ kết hợp tàu điện ngầm và đường một dây giúp thành phố vận hành hiệu quả. Ga Lijiba, nơi tàu hỏa đi xuyên qua một tòa nhà dân cư, cùng khu Hồng Ia Dong với kiến trúc tầng tầng lớp lớp rực rỡ ánh đèn, đã trở thành những biểu tượng không thể bỏ qua. Số 6. Thành phố băng. Harbin, thủ phủ của tỉnh Hắc Long Giang, được mệnh danh là thành phố băng nhờ mùa đông khắc nghiệt với nhiệt độ có thể xuống tới âm 30 độ C. Bước sang thế kỷ 20, nơi đây phát triển thành một trung tâm đa văn hóa, nơi người Nga, Ba Lan, Do Thái, Đức và Nhật Bản cùng để lại dấu ấn sâu đậm trong kiến trúc, ẩm thực, tôn giáo và đời sống văn hóa. Hàng năm, Harbin tổ chức lễ hội băng tuyết quốc tế, trưng bày những tác phẩm điêu khắc khổng lồ được tạo tác hoàn toàn từ băng và tuyết, từ các công trình nổi tiếng cho đến rồng, lâu đài, đền đài, động vật và nhân vật thần thoại, tất cả đều được chạm khắc tỉ mỉ bằng những công cụ chính xác. Số 7. Ngũ Đài Sơn. Ngũ Đài Sơn, một trong 4 ngọn núi Phật giáo linh thiêng nhất Trung Quốc, nằm tại tỉnh Sơn Tây. Trên các đỉnh núi và dọc theo vách đá là hàng chục ngôi chùa cổ vẫn đang hoạt động. Ngọn núi này được tôn kính là lãnh địa tâm linh của Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi, vị thần tượng trưng cho trí tuệ và giác ngộ. Theo quan niệm Phật giáo, càng lên cao, con người càng đến gần hơn với thế giới tâm linh. Số 8. Cầu Rui. Khu danh lam thắng cảnh Senxianju ở tỉnh Chiết Giang nổi tiếng với địa chất núi lửa độc đáo. Theo truyền thuyết, Hoàng đế Chân Tông đã đổi tên nơi đây thành nơi ở của các vị thần bất tử. Những con đường mòn uốn lượn men theo vách đá và núi non tạo nên cảnh quan kỳ ảo, mềm mại như tranh vẽ. Nổi bật nhất là cầu Rui với thiết kế cong mang dáng vẻ tương lai, vừa hòa hợp với thiên nhiên vừa giữ trọn sự hài hòa của cảnh quan. Ba lối đi của cây cầu phản chiếu hình dạng của một chiếc như ý, biểu tượng cổ xưa của quyền lực và thịnh vượng. Số 9. Núi Tai Mu. Núi Tai Mu ở Phúc Kiến được ví như một biển kỳ quan bằng đá, nơi những đỉnh núi, hang động bí ẩn, đền thờ cổ kính và sương mù hòa quyện tạo nên khung cảnh huyền ảo. Hàng trăm khối đá khổng lồ vươn lên giữa khu rừng cận nhiệt đới, trông như những con sóng đá bất tận. Những con đường mòn được bảo dưỡng kỹ lưỡng cùng lan can an toàn cho phép du khách chiêm ngưỡng toàn cảnh rừng núi và thung lũng. Trong đó có lối dẫn tới đền Đồng Treo, một khu bảo tồn đạo giáo cổ đại lơ lửng giữa không trung. Số 10. Hải Nam.
Tỉnh đảo cực Nam của Trung Quốc nằm trên Biển Đông, được mệnh danh là Hawaii của Trung Quốc nhờ khí hậu ấm áp, thiên nhiên xanh tốt và nhịp sống thư thái. Những bãi biển cát trắng, hàng dừa, thảm thực vật nhiệt đới và làn nước ngọc lam tạo nên khung cảnh nghỉ dưỡng lý tưởng. Số 11. Phù Dung Trấn. Phù Dung là một ngôi làng cổ ở Hồ Nam, nổi tiếng khắp Trung Quốc sau khi xuất hiện trong bộ phim Phù Dung Trấn vào thập niên 1980. Ngôi làng nằm hai bên một thác nước đổ thẳng xuống giữa trung tâm, tạo nên khung cảnh vừa hùng vĩ vừa nên thơ. Thời xưa, nơi đây còn gọi là Vương Thôn, từng được các thi nhân và thương nhân ca ngợi. Du khách có thể đi bộ dưới chân thác, xuyên qua màn nước để chiêm ngưỡng ngôi làng từ một góc nhìn độc đáo. Số 12. Đỉnh Lão Quân. Đỉnh Lão Quân tọa lạc trên đỉnh núi cùng tên, là nơi thờ Lão Tử, người được cho là đã từng tu hành và đạt giác ngộ tại đây. Hai điện chính nằm trên hai đỉnh núi song song, nối với nhau bằng một cây cầu treo dành cho người đi bộ lơ lửng giữa không trung. Hành trình đến đây thường bắt đầu bằng cáp treo, sau đó là những lối mòn và cầu treo men theo sườn núi. Số 13. Đồng cỏ Nalati. Đồng cỏ Nalati nằm trên dãy Thiên Sơn, từ lâu đã là nơi chăn thả gia súc của các cộng đồng du mục. Những ngọn đồi xanh mướt, dòng suối uốn lượn và các đỉnh núi tuyết bao quanh tạo nên khung cảnh thanh bình. Trong lịch sử, khu vực này từng là một phần quan trọng của các tuyến thương mại Trung Á trên con đường tơ lụa. Vào mùa xuân và hè, đồng cỏ rực rỡ sắc xanh và hoa dại, tạo nên một bức tranh thiên nhiên sống động. Số 14. Imeisan. Imeisan, ngọn núi Phật giáo linh thiêng tại tỉnh Tứ Xuyên, nổi tiếng với đỉnh Kim Đỉnh thường vươn lên giữa biển mây. Vào những ngày trời quang, từ đây có thể nhìn xa tới dãy Himalaya. Trên đỉnh núi là tượng Phật vàng Phổ Hiền, cưỡi trên 4 con voi trắng hướng về bốn phương, biểu trưng cho trí tuệ, sự thanh tịnh và sức mạnh tâm linh trong Phật giáo Đại Thừa. Số 15. Thành phố Thừa Đức. Thành phố Thừa Đức ở tỉnh Hà Bắc từng là khu nghỉ dưỡng mùa hè của Hoàng gia nhà Thanh. Nơi đây sở hữu quần thể chùa chiền mang phong cách Tây Tạng và Mông Cổ, trong đó có chùa Phổ Đà Tông Thành, được xây dựng dựa trên hình mẫu cung điện Portaler. Gần đó là núi Song Tháp với hai ngôi chùa cổ trên đỉnh, cùng đỉnh Thanh Chui, một cột đá tự nhiên mảnh mai nổi bật giữa cảnh quan. Số 16. Cửu Trại Câu. Công viên quốc gia Cửu Trại Câu ở phía Bắc Tứ Xuyên nổi tiếng với những hồ nước trong vắt, thác nước nhiều tầng và rừng rậm nguyên sinh. Nước ở đây chủ yếu từ băng tan, tạo nên độ trong hiếm có. Thác Nuorilang đã chảy suốt hàng thế kỷ, hình thành các bậc thang tự nhiên. Khu vực này cũng là nơi sinh sống của gấu trúc khổng lồ và gấu trúc đỏ, những loài quý hiếm với lối sống kín đáo và hiền hòa. Số 17. Yeong Tai. Yeong Tai được xây dựng từ năm 1608 dưới thời nhà Minh, từng có vai trò phòng thủ các tuyến thương mại trước các bộ lạc phương Bắc. Thị trấn được thiết kế theo hình con rùa, biểu trưng cho sự trường thọ. Theo thời gian, dân số nơi đây suy giảm mạnh, từ hàng nghìn người xuống chỉ còn khoảng 100 cư dân. Số 18. Đền Binh Linh. Đền Binh Linh nằm ẩn mình trong một hẻm núi dọc sông Hoàng Hà, nổi bật với hàng trăm tác phẩm điêu khắc và tranh tường cổ được tạc trực tiếp vào vách đá. Điểm nhấn là tượng Đại Phật Binh Linh cao 27 mét, sừng sững giữa không gian hùng vĩ. Số 19. Hẻm núi Kilin. Hẻm núi Kilin, gần biên giới Nepal và núi Everest, sở hữu các cột đá vôi và sa thạch vươn lên như một khu rừng tháp đá giữa vùng núi cao. Dù mang dáng vẻ sa mạc, nhiệt độ ban đêm ở đây có thể lạnh đến mức cực đoan ngay cả vào mùa hè. Số 20. Suối nước nóng Aiken. Suối nước nóng Aiken ở Thanh Hải, còn được gọi là mắt quỷ, có hình tròn hiếm thấy cùng màu sắc rực rỡ do các khoáng chất như lưu huỳnh và sắt tạo nên. Số 21. Hồ Ngọc Lục Bảo Mangia. Hồ Ngọc Lục Bảo Mangia gây ấn tượng với các mảng nước xanh lục và ngọc lam rực rỡ, được chia tách bởi những con đường muối trắng như một bức tranh khảm khổng lồ. Số 22. Thác Huang Wosu.
Thác Huangguosu ở Quý Châu là thác nước lớn nhất Trung Quốc, nổi tiếng với nhiều tầng nước đổ và sương mù tạo cầu vồng. Khu danh lam thắng cảnh Pugehei tại Vân Nam mang vẻ đẹp giống Quế Lâm nhưng yên bình hơn, đặc biệt rực rỡ vào mùa sen nở. Số 23. Công viên Địa chất quốc gia Iadang. Công viên Địa chất quốc gia Iadang trong sa mạc Gobi nổi bật với các khối đá dài hẹp do gió cát bào mòn suốt hàng nghìn năm, trông như những pháo đài cổ. Số 24. Hẻm núi lớn Anji 2. Hẻm núi lớn Anji 2 được hình thành qua hàng thiên niên kỷ bởi dòng chảy bền bỉ của sông Anji 2, tạo nên những vách đá nhiều màu sắc rực rỡ. Dòng nước mang theo lượng lớn trầm tích giàu khoáng chất, đặc biệt là sắt, lắng đọng thành các lớp đá đỏ rõ rệt, tạo nên cảnh quan vừa dữ dội vừa mê hoặc. Dù có lịch sử rất lâu đời, hẻm núi này chỉ thực sự được biết đến rộng rãi trong những năm gần đây khi các hình ảnh chụp từ trên không lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội. Số 25. Hang động Mogao. Hang động Mogao, còn được gọi là hang động ngàn Phật, nằm gần thành phố Đôn Hoàng của tỉnh Cam Túc. Quần thể Phật giáo này được chạm khắc trực tiếp vào sườn đồi cát và bao gồm khoảng 492 hang động riêng biệt. Bên trong là hàng nghìn bức tượng Phật cùng các bức tranh tường tinh xảo kể lại những khoảnh khắc quan trọng trong cuộc đời của Đức Phật, phản ánh sự giao thoa giữa nghệ thuật, tín ngưỡng và lịch sử dọc theo con đường tơ lụa. Số 26. Hang động Vân Cương. Hang động Vân Cương là một trong 3 quần thể hang động Phật giáo lớn nhất Trung Quốc, bên cạnh Long Môn và Mạc Cao. Nơi đây có 45 hang động chính, hàng trăm hốc nhỏ và hàng chục nghìn tác phẩm chạm khắc đá mang đậm ảnh hưởng của nghệ thuật Ấn Độ, Trung Á và Trung Hoa. Được xây dựng dưới thời Bắc Ngụy, các hang động không chỉ nhằm truyền bá Phật giáo mà còn củng cố quyền lực hoàng gia. Dù trải qua nhiều thế kỷ hư hại và phá hoại, phần lớn di tích vẫn được bảo tồn nhờ vị trí che chắn tự nhiên và các nỗ lực trùng tu. Số 27. Núi Giang Lang. Núi Giang Lang thuộc hệ thống núi Xianxia, nổi bật với 3 đỉnh núi dựng đứng cao vút mang tên Lang, Ia và Linh. Một mạng lưới đường mòn dẫn du khách lên cao, trong đó tuyến Great Celestial Line đi xuyên qua một khe núi hẹp tự nhiên, nơi các vách đá dường như khép lại phía trên, chỉ để lọt xuống vài tia sáng mờ ảo. Số 28. How to One. How to One là một ngôi làng bị bỏ hoang trên đảo Sensan thuộc quần đảo Sensi, nơi gần như toàn bộ nhà cửa đã bị cây cối xanh tươi bao phủ. Được thành lập vào những năm 1950 bởi các ngư dân địa phương, ngôi làng từng có hàng nghìn cư dân cùng trường học, chợ và bến cảng nhỏ. Tuy nhiên, từ thập niên 1980 và 1990, do vị trí hẻo lánh và thiếu tài nguyên, cư dân dần rời đi, để lại một ngôi làng hoang phế bị thiên nhiên chiếm lĩnh. Số 29. Hang động Majisan. Hang động Majisan nằm ẩn mình trong núi Majisan, bao quanh bởi rừng rậm. Các hang động đầu tiên được chạm khắc từ thế kỷ thứ 4 và quá trình xây dựng kéo dài gần một thiên niên kỷ. Các hoàng đế và quý tộc từng đặt làm tượng và tranh tường để cầu phước lành và công đức tâm linh. Những lối đi gỗ ngoằn ngoèo nối liền các hang động dọc theo sườn núi dốc đứng tạo nên khung cảnh vừa kỳ vĩ vừa linh thiêng. Số 30. Zenizuan. Zenizuan là một thị trấn lịch sử nằm sâu trong núi non tỉnh Quý Châu. Sông Uyang chảy xuyên qua thị trấn, chia nơi đây thành hai phần tượng trưng cho âm và dương. Cầu Du Sen hơn 600 năm tuổi là biểu tượng đặc trưng, gắn liền với lịch sử và bản sắc của thị trấn. Và đó mới chỉ là một phần nhỏ trong bức tranh khổng lồ mang tên Trung Quốc siêu thực, nơi thiên nhiên và con người cùng nhau tạo ra những kỳ quan vượt xa trí tưởng tượng. Nếu bạn thấy choáng ngợp, tò mò hay đơn giản là vừa mở mang tầm mắt, đừng quên nhấn like để ủng hộ video và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá còn kỳ vĩ hơn nữa đang chờ phía trước. Cảm ơn bạn đã đồng hành và hẹn gặp lại ở những câu chuyện tiếp theo.